Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình làm clip để giới thiệu với các bạn một nền tảng hay còn gọi là một phần mềm để giúp cho chúng ta có thể là tạo ra các cái bảng mood board để hỗ trợ cho cái quá trình các bạn phát triển concept, phát triển ý tưởng thiết kế của các bạn. Với những bạn đã làm thiết kế lâu năm và các bạn cũng đã ít nhiều sử dụng mood board rồi thì các bạn đã quá rành về cái việc là sử dụng cái mood board này ở trong quy trình thiết kế của các bạn. Tuy nhiên đối với lại những bạn sinh viên trong các cái chuyên ngành thiết kế nói chung và trong cái chuyên ngành mà mình đang hướng dẫn nhiều bạn trẻ nói riêng là kiến trúc và nội thất hiện nay thì có thể là các bạn cũng chưa rõ ràng lắm là mood board dùng để làm gì, đồng thời các bạn sẽ cảm thấy khá là phiền nếu như các bạn phải thao tác quá nhiều để tạo ra một cái bảng mood board cho hỗ trợ cho việc thiết kế. Thì do đó mình làm clip này để giới thiệu các bạn một cái nền tảng nó rất là đơn giản, rất là trực quan để các bạn có thể tiếp cận và sử dụng ngay và cũng không mất quá nhiều thời gian của các bạn. Đặc biệt nó còn liên kết được trực tiếp với các cái nền tảng, các trang web mà các bạn đang đọc. Ví dụ như các bạn đang đi lang thang ở Pinterest, ở ArcDaily hay là bất kỳ một cái trang nào các bạn đang tham khảo, các bạn mong muốn một cái hình ảnh, một cái ý tưởng gì đó thì các bạn có thể ghim ngay lên cái mood board về cái đề tài của các bạn đang làm rất là nhanh. Thì đó là cái nền tảng Milanote ở đây. Thì đối với lại cái mà mình đang minh họa cho các bạn ở chỗ này, thì ở đây mình có tạo một cái mood board ví dụ về một cái đề tài landscape dựa trên cái phác thảo, thì chúng ta sẽ có những cái tham khảo về các cái ý tưởng chúng ta dự định sẽ làm. Đồng thời ví dụ như ở trong cái phác thảo của mọi người nó có nhiều khu chức năng, thì đối với lại Milanote thì chúng ta cũng có thể là tạo ra các cái mood board bên trong, lồng bên trong các cái mood board chính. Ví dụ như chúng ta đang có mood board landscape, chúng ta có thể là có mood board về trục lưu thông chính để chúng ta ghim những ý tưởng về trục lưu thông chính, hay là có dự định làm phác thảo một cảnh quan hồ nước thì chúng ta có những cái mood board liên quan đến phác thảo khu vực hồ nước. Ví dụ như này, có những cái idea, có những concept, có những cái sample vật liệu chúng ta mong muốn là chúng ta sẽ phối vào trong cái dự án của chúng ta. Và nếu như có bãi xe thì chúng ta có những cái tổ chức những cái bảng ý tưởng phụ trợ bên trong để chúng ta có thể là ghim những cái ý tưởng chúng ta mong muốn chúng ta sẽ phối hợp với nhau. Đồng thời ví dụ như chúng ta có khu trẻ em chẳng hạn như thế, thì chúng ta dự định cái khu đó là những khu nào chúng ta có thể minh họa bằng những cái ý tưởng, chúng ta có thể là sắp xếp những cái ý tưởng chúng ta tham khảo, thậm chí là thử phối hợp các cái tông màu với nhau ở trong cái bảng mood board này. Thì cái nền tảng này cho phép chúng ta tạo được những cái câu chuyện đó, và tất cả những cái chúng ta tạo ra có thể export ra, tức là xuất ra file PDF, file PNG ở chất lượng cao để phục vụ cho các bạn in ấn và trình bày với lại khách hàng, với lại chủ đầu tư về cái dự án mà các bạn đang làm. Đó là cái giới thiệu sơ bộ về cái nền tảng. Còn về mood board thì về mặt nó có rất là nhiều cái định nghĩa cũng như là nhiều cái ứng dụng khác nhau ở trong các cái quy trình, không chỉ ở trong thiết kế mà trong bất kỳ những cái quy trình sáng tạo về ý tưởng về bất kỳ một lĩnh vực nào đó. Về mặt cơ bản thì chúng ta có thể hiểu nôm na một cách dễ hiểu cho những bạn mới tiếp cận, thì đây là một cái bảng mà nó giúp cho các bạn là sắp xếp các cái ý tưởng của bạn một cách rõ ràng và mạch lạc hơn theo những cái suy nghĩ, những cái mong muốn, những kịch bản của bạn. Đồng thời nó cũng là một cái công cụ để giúp cho các bạn có thể là trình bày cái ý tưởng của mình đối với lại những cái đối tác mà các bạn muốn trình bày, với đồng đội ở trong một team, với chủ đầu tư, với khách hàng, với giáo viên hướng dẫn, hoặc là đơn giản nó chỉ là một cái công cụ giúp cho các bạn xây dựng cái dàn ý cho cái dự án của các bạn, hoặc là thể hiện ra được cái mong muốn, cái gu thẩm mỹ, cái mục đích thiết kế của các bạn cho những cái dự án các bạn đang làm, hoặc là chỉ đơn giản nó thể hiện một cái ghi chép lại một cái cảm xúc nhất thời của bạn về một cái ý tưởng nào đó. Có thể là các bạn chưa làm bây giờ nhưng mà có thể để dành cho tương lai, hay là một cái ý tưởng nào đó ngẫu hứng bất chợt xảy ra mà các bạn muốn hiện thực nó, thì đây là cái công cụ giúp cho các bạn có thể là xử lý nhanh những câu chuyện đấy. Ngoài cái công cụ mình
sắp giới thiệu với các bạn ra thì chúng ta còn có nhiều cái công cụ khác nữa. Chúng ta còn có là Photoshop, chúng ta còn có Canva, chúng ta còn có vài công cụ online khác nữa, thì nếu như có thời gian mình sẽ giới thiệu thêm. Và trước mắt mình thấy là cái Milanote này thì nó có sự liên kết khá là nhiều với lại các cái nền tảng, cho nên là mình lựa chọn là mình giới thiệu trước với các bạn. Bây giờ đi vào trong cái quá trình sử dụng thì Milanote này có thể chúng ta sử dụng mà trực tiếp ở trên cái nền web. Đây là một cái app nó chạy trực tiếp trên web. Các bạn chỉ cần vào trong cái Milanote này, các bạn đăng nhập bằng cái tài khoản. Thì tài khoản của các bạn có thể là sử dụng tài khoản Google, hoặc các bạn cũng có thể là sử dụng cái link giới thiệu của mình ở bên dưới này để các bạn có thể sử dụng. Và đối với lại tài khoản của chúng ta, nếu như mà các bạn sử dụng cái tài khoản free, nó có các cái chế độ, các cái gói khác nhau trong việc sử dụng. Thì nếu như các bạn free thì các bạn sẽ được 100 nốt, 10 file upload. Và còn nếu như các bạn cảm giác là các bạn muốn xài nhiều hơn thì các bạn có thể sử dụng cái gói là 10 đô một tháng, hoặc là các bạn muốn có một cái team sử dụng thì các bạn sẽ có những cái gói ở đây. Đó là cái việc mà gói thuê bao hay là gói cước sử dụng đấy. Về công cụ thì nó hết sức là đơn giản và nó dễ thao tác, không có vấn đề gì quá khó khăn. Nhưng mà trước khi mà các bạn thao tác ấy, thì các bạn, nếu như các bạn sử dụng Chrome, trình duyệt Chrome hoặc là các cái trình duyệt khác nhau, thì các bạn vào trong cái phần extension của trình duyệt của bạn, các bạn cài thêm một cái extension nó tên là Milanote Web Clipper. Khi mà các bạn cài cái này ấy, thì khi các bạn lướt Pinterest, thì khi các bạn lướt Pinterest chẳng hạn như vậy, các bạn đến những cái mà hình ảnh các bạn mong muốn thì nó sẽ có một cái biểu tượng save trên này. Tức là ngoài cái việc các bạn có thể lưu vào trong một cái bo ở trên Pinterest của bạn riêng, thì các bạn cũng có thể là cái nút này nó sẽ save trực tiếp vào trong dự án mình đang làm. Hoặc là các bạn lướt một trang web bất kỳ, sau khi các bạn cài extension xong thì nó sẽ có, ví dụ như các bạn lướt Adaly về một cái ý tưởng sân vườn, các bạn thích cái hình này thì nó sẽ có, ngoài cái nút các bạn save cái bản ghim của bạn, thì nó còn có cái nút save trực tiếp vào trong cái mood board chúng ta đang làm để chúng ta có thể sắp xếp nó. Ví dụ như ở đây mình save vào đây thì nó sẽ nằm ở trong cái phần bên này. Đó là cái extension cài thêm. Khi đi vào trong cái thao tác cụ thể thì việc đầu tiên khi các bạn tạo ra một cái bảng mood board mới thì chúng ta sẽ chọn vào cái bo ở đây để chúng ta kéo ra. Đó. Chúng ta sẽ bấm chuột trái ở đây, chúng ta kéo ra và chúng ta sẽ đặt tên cho nó. Ví dụ như là ở đây mình sẽ đặt tên là Landscape 02 như thế. Thì khi các bạn đã tạo ra một cái bo, tức là một cái bảng ghim đầu tiên rồi, thì chúng ta bắt đầu bấm kích đôi vào trong này để chúng ta chọn lựa, để chúng ta sắp xếp các cái ý tưởng chúng ta. Một là chúng ta có thể sử dụng cái empty board, tức là một cái bảng trắng hoàn toàn, và tất cả các module thông tin các bạn có thể lựa chọn và sắp xếp ra đây. Hai là các bạn có thể sử dụng những template có sẵn, ví dụ như cái bo landscape ban nãy mình sử dụng cái template là trong cái mục architecture, và mình chọn là cái design concept. Và trong cái design concept như thế này thì mình sẽ chọn là use cái template này, sử dụng cái template này thì nó sẽ tạo ra một cái bo cho mình, và nó có sẵn một số cái module này. Tất nhiên là mấy cái module này thì chúng ta có thể gấp thả riêng cũng được. Ở đây nó có một cái sườn sẵn để chúng ta đánh vào. Ví dụ như là chúng ta có thể đánh vào những cái mục tiêu của cái dự án ở đây. Chúng ta có thể đưa cái hình đại diện của dự án vào đây, chúng ta đặt tên cho dự án ở chỗ này. Rồi những cái tiêu chuẩn, những cái quy chuẩn liên quan chúng ta cần đọc, hay là thậm chí là file CAD mà chúng ta về hiện trạng để ở đây. Những cái dữ liệu mà mọi người đi vào trong đi khảo sát hiện trạng thì được tổ chức ở trong cái chỗ này. Cái này thì thực ra nó là một cái bo nhỏ ở bên trong cái bo chính. Nếu các bạn cứ tiếp tục các bạn muốn tạo một cái bo, ví dụ như này size analyze này, nó là một cái bo ở bên trong là bo thứ cấp này, các bạn lại tiếp tục đưa những cái đồ các bạn thả vào trong cái bo này. Hay là cái bo phụ này nó đặt tên là sustainability, nếu như các bạn không thích thì các bạn sẽ đổi sang một cái dạng khác. Ví dụ như các bạn có để ý ở đây là trong cái bo ví dụ của mình để cái này là phân tích hiện trạng ha, rồi mình để cái này là những cái bo này thì trình bày về cây xanh, cây lớn, cây tầm trung, cây bụi, những cái mình ghim sẵn, mình để sẵn ở trong những cái mục như thế này. Và thậm chí là có những cái bảng thông tin cụ thể. Thì đó là cái cách chúng ta tạo ra bo mới từ template. Bây giờ về các cái công cụ sử dụng ở bên này thì chúng ta có khá là đa dạng công cụ. Đầu tiên những cái mục này nó có cái mũi tên, thì điều đó có nghĩa là các bạn có thể upload những cái hình của
các bạn vào trong những ô này. Và những ô này nếu như các bạn không muốn dùng thì các bạn chỉ cần bấm chuột trái chọn nó, bấm nút backspace ở trên bàn phím hoặc là bấm nút delete cũng được, thì nó sẽ xóa đi những cái này của chúng ta. Thì đó là những cái module mà các bạn có thể cài cắm được thông tin vào. Thì đối với lại những cái công cụ ở đây thì chúng ta có thể cài cắm được những cái gì? Thứ nhất, chúng ta có thể cài cắm được cái nốt. Các bạn có thể đánh vào những cái nội dung mà các bạn mong muốn, ghi chú chỗ này chỗ kia. Và những cái nội dung này thì các bạn có thể là co giãn cái phạm vi của cái này cũng được. Các bạn có thể bấm chuột trái để các bạn di chuyển đó ở trên cái vị trí cái bo. Đồng thời các bạn cũng có thể là kéo ra những cái mũi tên để minh họa nó chỉ vào chỗ này, vào chỗ kia. Và đối với cái mũi tên này á, thì khi các bạn chọn vào cái này thì các bạn thấy ở bên trái nó thay đổi công cụ sang cái việc là biên soạn cho điều chỉnh cho cái này, chữ nghiêng, chữ y, chữ nghiêng, chữ in đậm, chữ gạch ngang, thậm chí là text style. Các bạn có thể là đánh to ra, màu tô, màu của text chẳng hạn như vậy ha. Rồi những cái công cụ biên soạn văn bản. Còn khi các bạn không có bấm vào cái gì cả thì nó trở thành một cái bảng công cụ để tạo ra những cái nốt mới hay là những cái module mới. Tương tự như vậy đối với cái mũi tên này thì các bạn chọn vào, các bạn có thể thay đổi được màu cho nó. Các bạn có thể thêm được cái mũi tên nếu như các bạn muốn mũi tên ở đầu, bắt đầu và đầu kết thúc đều có ở đây, start và end. Các bạn muốn thêm một cái nhãn dán minh họa cho cái mũi tên ở phía trên đường ở đi thì các bạn đưa vào đây. Các bạn có thể đổi sang cái nét đứt và các bạn có thể là đổi sang cái nét dày hơn ở chỗ này. Thì đó là cái phần mũi tên. Các bạn muốn chèn vào một cái link, ví dụ như các bạn thích cái link này thì các bạn có thể Ctrl C cái link này và các bạn sẽ chèn vào một cái link ở trong cái bo của bạn để các bạn có thể lưu giữ cái ID này của cái đường link này vào trong cái phần bản ghim ý tưởng của bạn, thì là cái link. Rồi các bạn có thể là đưa vào đây một cái to-do list. Đó là những cái yêu cầu, những cái task mà các bạn nghĩ cần phải giải quyết ở trong cái dự án này. Task số 1, task số 2, task số 3, task số 4. Rồi sau này khi các bạn kiểm tra lại dự án của bạn, các bạn có thể là đánh dấu vào những cái task nào đã hoàn thành, cái nào chưa, để có thể kiểm soát được cái dự án của các bạn. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể là tự tay các bạn, ngoài những cái mũi tên này ra thì các bạn có thể tự tay các bạn vẽ những cái mũi tên khác. Nó thêm, ví dụ như từ đây các bạn muốn thêm một cái mũi tên nữa. Rồi từ cái này các bạn lại muốn thêm một cái mũi tên nữa, tức là ngoài cái mũi tên mặc định nó cung cấp cho các bạn ra, các bạn muốn thêm mũi tên để liên kết vào thêm ở trong cái dự án của bạn thì các bạn có thể vẽ thêm vào. Tương tự như vậy, các bạn có thể thêm một cái cột nhiều cái module thông tin ở trong này rồi để các bạn có thể sắp xếp những cái module thông tin nó cùng một dạng với nhau ở trong cột. Ví dụ như các bạn thả vào trong này, ví dụ trong cái cột các bạn muốn có những thông tin gì thì các bạn sẽ thả vào. Ví dụ như cái thông tin này cũng vào trong cái cột này nằm chẳng hạn như thế. Nó giống như cái cột thông tin ở bên cái chỗ này. Về phần comment thì nó cũng giống tương tự như vậy ha. Tất cả mọi thứ các bạn có thể đánh vào và các bạn có thể kết nối vào trong cái vị trí các bạn mong muốn. Và khi các bạn chọn vào thì nó có những công cụ để các bạn có thể điều chỉnh cái đường bao của nó, cái dạng thức này, dạng thức kia của nó. Table để các bạn có thể nhập vào một cái bảng, nó giống như là cái bảng Excel. Các bạn có thể vừa nhập thông tin vừa nhập công thức. Nếu như bạn thích cộng trừ nhân chia vào đó thì các bạn sẽ nhập vào trong này. Các bạn thích add thêm cột thêm dòng, và khi các bạn chọn cái bảng thì cái thanh công cụ bên này nó đổi sang cái câu chuyện là thêm cột thêm dòng. Các bạn muốn thêm tiêu đề cho bảng thì bạn đánh vào thêm title, các bạn thêm caption tức là thêm cái phần mô tả cho cái bảng, chú thích cho bạn ở bên dưới thì bạn đánh vào bên dưới thêm cái này phải đánh được nha. Rồi ngoài ra thì chúng ta còn thêm được nhiều thứ khác nữa. Các bạn có thể là vẽ thêm này, sketch các bạn thêm cái bảng để các bạn vẽ đó. Rồi các bạn có thể là bấm vào đây, các bạn thêm map tức là thêm cái vị trí của dự án. Rồi các bạn có thể thêm video, các bạn có thể thêm một cái test document, đó là các bạn add cái file Word của bạn vào. Rồi các bạn thêm cái bảng màu, ví dụ như các bạn thêm mã màu, các bạn muốn tạo ra cái bảng phối màu như thế này, màu số 1. Rồi các bạn Ctrl C, Ctrl V thì các bạn sẽ có màu số 2, màu số 3, màu số 4, rồi tất cả mọi thứ ha. Mình sẽ delete bớt. Rồi audio, đoạn ghi âm thanh, hoặc là heading, các bạn muốn trình bày cho nó có thêm một cái heading để các bạn có thể là trình bày cho nó hấp dẫn hơn trong cái layout của bạn thì các bạn sẽ đánh vào cái chỗ này.
Rồi các bạn có thể add image. Add image thì ở đây nó sẽ có một cái kho hình, nó liên kết trực tiếp với một kho hình là kho Pixel. Ở đây cho các bạn có thể có rất là nhiều hình cùng với chủ đề khác nhau, các bạn có search ở đây. Và đối với cái hình này á, thì ngoài việc các bạn có thể là lấy hình ở trong cái kho mặc định của nó, có thể lấy hình ở trên cái máy của bạn, và các bạn có thể lấy hình ở trong cái quá trình các bạn đang làm ở đây. Ví dụ như này, trong quá trình các bạn đang muốn đi tìm những cái ý tưởng dành cho cái phần tiểu cảnh, những cái phần ngồi chơi, ngồi chờ dự án, thì các bạn có thể lướt ở trên tất cả này, và các bạn trước khi mà các bạn tìm đấy thì để cho dễ tổ chức hơn thì các bạn cũng có thể là tạo sẵn thêm một cái bo con ở bên trong này. Ví dụ như này, mình sẽ tạo một cái new bo, mình đặt tên cho nó là tiểu cảnh khu ngồi nghỉ chẳng hạn như thế ha. Mình tạo ra một cái bo phụ như này. Thì sau khi mình tạo ra rồi thì mình cứ lướt ở bên này như bình thường thôi. Ví dụ như là mình cảm thấy thích cái này, mình sẽ bấm save vào cái nút biểu tượng do cái extension này nó tạo ra, và mình sẽ không lưu vào trong home mà mình sẽ lưu vào trong cái mục đó là landscape 2 và mình sẽ bấm vào đây, chẳng hạn mình sẽ lưu vào trong này, mình bấm vào đây nha. Cái ban nãy mình tạo ra nhưng mình chưa vào trong này, mình kích hoạt lên nó chưa có, không vô cái kích hoạt nữa, mình cứ lưu hết vào đây. Giờ đây mình sẽ bấm cái nút save, mình sẽ lưu vào landscape 2 rồi. Cái mẫu này mình cũng thích, chẳng hạn như thế. Các bạn cứ đi một vòng, các bạn lượm lặt khắp nơi, save đúng vào trong cái bo các bạn đang làm. Thì sau khi các bạn save vào đây xong rồi thì các bạn sẽ quay ngược trở lại với trong cái bo, cái mood bo các bạn đang làm, thì các bạn sẽ thấy là những cái chúng ta lưu vào nó nằm sẵn ở bên một cái bảng nó gọi là unsorted, là cái bảng những cái mà chúng ta đã lưu về, chúng ta chưa có sắp xếp gì hết. Ngay cả ở bên Add Daily cũng thế. Ví dụ như các bạn thích cái này, các bạn thích cái tiểu cảnh dạng như này, các bạn để con chuột vào trong này thì nó cũng có cái nút để các bạn save nó vào trong cái phần bo của các bạn, không? Đây, cái nút save chúng ta sẽ lưu vào trong cái landscape 2 cũng y chang như thế, thì nó sẽ nằm ở đây trong cái phần mà landscape 2 đó, Add Daily nhé, và Pinterest đây. Và chúng ta sau đó thì chúng ta sẽ bố trí nó vào. Ví dụ như chúng ta muốn thì chúng ta chỉ việc bố trí nó vào đây. Chúng ta muốn thu gọn cái bảng lại, chúng ta bấm close thì cái bảng unsorted sẽ nằm ở góc này. Và những cái này nếu như các bạn ví dụ tạm thời các bạn không muốn một cái gì đó, các bạn có thể delete, hoặc là các bạn có thể kéo thả ngược lại vào trong cái mục là unsorted bằng cách là các bạn di chuột, các bạn đưa vào đúng cái khu unsorted đây thì nó sẽ nằm vào trong này lại. Tức là những cái mà chúng ta đột nhiên chúng ta không muốn là sắp xếp vào trong bo nữa. Ví dụ chúng ta thích cái này thì chúng ta lại bỏ ra. Đó là chúng ta thích cái này chúng ta sẽ bỏ ra, và chúng ta có thể là co giãn cái này to nhỏ, chúng ta bố cục ở trên cái bo chúng ta cho nó được thẩm mỹ và nó được nó có nhiều cái cảm xúc để chúng ta thiết kế nhiều hơn. Và chúng ta có thể thêm mũi tên giống như tất cả mọi thứ khác, không? Nó thể thêm mũi tên rồi minh họa, rồi chúng ta có thể là thậm chí ở trên này khi các bạn chọn vào, các bạn còn có công cụ draw on top là các bạn có thể vẽ thêm vào trên này. Ví dụ như các bạn là chỉ thích cái này thôi, các bạn có thể đổi màu cho cái mực mà các bạn vẽ lên trên này. Đó, ví dụ như thế này, các bạn vẽ minh họa thêm, ý là chúng ta thích cái khu vực chi tiết này. Hoặc là như cái này, chúng ta cũng thể là add cái reaction, chúng ta có thêm một cái like vào trong cái này. Đó, ví dụ như chúng ta like cho cái ông này để chúng ta đánh dấu cho team chúng ta biết là cái này mình đang ưu tiên nhiều hơn, hoặc là bản thân chúng ta là ưu tiên cái này nhiều hơn. Và khi các bạn đưa những cái module này từ Pinterest hay là từ Add Daily hay từ bất kỳ trang nào vào và đưa trực tiếp như vậy, thì khi mà chúng ta cần quay ngược trở lại, chúng ta tìm hiểu thêm thì chúng ta chỉ cần bấm vào đây, sẽ thấy là chúng ta được đưa lại trở lại cái pin này, và từ cái pin này chúng ta có thể tìm tiếp ra những cái ý tưởng kế tiếp để hoàn thiện thêm. Ví dụ chúng ta lại thích thêm cái này nữa, chúng ta lại add to landscape và chúng ta lại thả nó vào. Ví dụ như đây, nó được lưu vào đây nhé, chúng ta lại tiếp tục chúng ta thả vào đây và chúng ta tiếp tục là bố cục. Thì đó là những cái thao tác cơ bản của cái trên cái nền tảng Moodboard Milanote này. Nó khá là nhanh và các bạn có thể làm thoải mái, các bạn miễn làm sao có thể là các bạn sắp xếp được các cái ghim, những cái ý tưởng của bạn vào trong cái bảng cho nó phù hợp. Đây thì mình lại mở lại một lượt cái ví dụ về landscape, mình đã làm hết sức là đơn giản cho mọi người ở đây, không?
có những cái mục tiêu cơ bản, rồi những cái bảng thông tin cơ cấu. Mình mong muốn cái ý tưởng, mình thấy cái ý tưởng về cái hàng rào bao xung quanh các cái này có khá là thú vị, mình muốn sử dụng luôn, thì chúng ta có thể chú thích vào và có thể chú thích khu vực muốn làm. Rồi một số cái idea cho những khu vực chung về bồn hoa, về cây cảnh. Sau đó thì đi vào chuyên sâu hơn vào từng khu. Thì khu hồ nước thì mình mong muốn thì nó trước mắt là như thế này, còn sau này không biết là khi mà phát triển phương án thì nó có gì thay đổi, thì chúng ta chỉ cần vào đây chúng ta bỏ đi và chúng ta lại thêm những cái pin mới vào để chúng ta có thể là kiểm soát tốt hơn cái con đường phát triển ý tưởng của chúng ta. Rồi cây xanh chẳng hạn như thế, thì mình tạo một cái bo phụ bên trong, và ví dụ cây lớn tạo bóng mát thì mình sẽ ưu tiên những cái loại này, hay là những cây trung bình thì loại này, những cây nhỏ loại này. Và càng dần già thì khi các bạn tìm được nhiều và phương án các bạn phát triển nhiều hơn thì mọi thứ nó sẽ càng chi tiết hơn. Thì đó là cái thao tác trên cái Milanote này. Và cái cuối cùng, khi các bạn muốn, thứ nhất các bạn muốn share cho cái bạn bè của bạn, đồng nghiệp của bạn, hay là những đồng đội của bạn vào trong cái mood board này để cùng nhau thêm thắt cái ý đồ, thì các bạn có thể là add thêm editor, tức là đưa thêm những người biên soạn chung vào trong này. Đó là một. Cái thứ hai, các bạn muốn có một cái file để các bạn có thể đem đi in, thì các bạn có thể là xuất PDF hoặc là xuất ở dạng PNG. Và cái size mà khi xuất ra mình thấy khá là to, chất lượng. Nếu như PDF một trang như thế này thì khi xuất ra nó đâu đó khoảng trên 10 MB, còn nếu như mà file PNG thì nó rơi vào khoảng từ 4 đến 6 MB một file, tùy theo cái số lượng hình ảnh và màu sắc của các bạn đưa vào trong cái này, và có độ phân giải khá là cao, phù hợp cho các bạn in A3 thậm chí là A2 cho toàn bộ cái mood board của các bạn. Hoặc là các bạn có thể chọn là download on image thành một cái file zip. Thì đó là cái nền tảng review và đồng thời hướng dẫn cơ bản về cái nền tảng tạo mood board là Milanote chạy trực tiếp trên web, để giúp cho các bạn có thể là ghim các cái ý tưởng của mình theo một cái kịch bản nhất định để các bạn phát triển phương án được tốt hơn. Và mình nghĩ thì với cái xu hướng thiết kế hiện nay nói chung, đồng thời với xu hướng phát triển của AI nói riêng, thì khi các bạn sử dụng kết hợp AI với lại cái mood board này một cách thành thục, thì cái quy trình thiết kế của bạn nó sẽ có nhiều cái biến đổi, nó uyển chuyển, nó hấp dẫn và nó hiệu quả hơn, và giúp cho các bạn giao tiếp với lại các cái khách hàng của bạn nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Thì phần trao đổi của mình về cái hệ thống Milanote sẽ dừng lại ở đây. Nếu như các bạn cảm thấy hứng thú thì mình sẽ có các cái nội dung để trao đổi nhiều hơn về cái chủ đề này, và thậm chí là với các cái nền tảng mà nó tương tự như là cái Milanote này, để giúp cho các bạn trong quá trình thiết kế các bạn sử dụng được nhiều hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những clip chia sẻ sau nha.